that we pick up in bits and pieces here and there because it's not about knowledge, it's about learning, planting the seeds of sudden enlightenment. Dù cái bài này nó dài lắm, mấy điều đó thiệt sự nó không có quan trọng. Mình chỉ cần nghe, mình học được, thâu tập được bao nhiêu thì tốt bao nhiêu. Đừng có lo hiểu. Đừng có lo hiểu nhiều quá. All right, so to summarize where we are, nhắc lại cái vị mình ở đâu. Master YongHua is one of the great disciples of Mazu, a prominent chant master in Chinese, the Chinese chant tradition. HuiHai là một cái vị đệ tử của ngài Mã Tổ, một cái vị thiền sư rất là nổi tiếng trong cái truyền thống thiền người Trung Hoa. And Master Mazu certified Venerable HuiHai as an enlightened teacher. Ngài Mã Tổ xác nhận là ngài HuiHai là một cái vị thiền sư đã đắc đạo. He wrote this as Shastra, biên cái bài luận án này, talking about sudden enlightenment, dạy về cái đốn ngộ, đốn giáo, which is primarily the six patriarchs teaching, đó là cái pháp của ngài Lục Tổ. And so Venerable HuiHai says, someone asked him, how do I become enlightened? Người hỏi ngài HuiHai, làm sao mà con giác ngộ bây giờ? Venerable HuiHai said, to be enlightened, you have to do it through sudden enlightenment. Muốn giác ngộ, ngài trả lời là phải đốn ngộ. Okay? That's the only way to become enlightened. Là cách duy nhất để mà giác ngộ. And so he goes through this shastra here to explain why so, and what does it take, what do we need to do to become enlightened. Rồi ngài mới qua biên cái bài này, bài giảng cho chúng ta biết cần làm cái gì để mà giác ngộ. So he says the primary means of becoming enlightened is to meditate. Ngài nói cái phương pháp mà giác ngộ đó là phải thiền. That's the most direct way. Cái phương pháp mà lẻ nhất, mà thẳng nhất, mà ngắn nhất là thiền. And when you talk about meditation, you meditate in order to enter samadhi. Mình thiền để mình nhập cái định. And when you enter samadhi, as is slide number 23, khi mình nhập định, như cái tấm 23 này nói, your minds give rise to no thoughts. Khi nhập định thì cái óc quý vị nó không có khởi tư tưởng nào. What happens is that typically your mind is full of thoughts. Thường ngày óc quý vị nó có nhiều cái tư tưởng nó khởi lên. Many thoughts you're aware of, and a great deal, many more thoughts that you aren't even aware of. Quý vị có những cái tư tưởng quý vị biết được, ý thức được. Còn có một số tư tưởng mà quý vị nó khởi lên trong óc quý vị không biết luôn nè. Okay. And so so the only way for us to stop the mad mind is to enter samadhi. Thì cách duy nhất mà chúng ta khiến cái tâm này nó ngừng lại là bằng cách nhập định. Samadhi, the state of samadhi is when the certain types of thoughts will stop from arising. Thì cái định đó, tùy cái lời định, mỗi cái lời định khác nhau nó có những cái tư tưởng mà nó không có khởi lên được. For example, when people are scattered, most people in the world are scattered. They have zero samadhi. Chẳng hạn như đại đa số những cái người trên cái thế gian này đó là họ tâm hồn nó tán loạn, nghĩa là không có cái định lực gì hết. So
their mind goes from east to west, north and south. Tư tưởng nó khởi từ đông sang tây, bắc đến nam, uncontrollably, nó không có tự chủ được. When they meditate or they have some sort of practice, khi họ thiền hoặc là làm một cái tu hành gì đó, phương pháp tu hành gì đó, and they're able to enter, let's say, first dhyana, rồi họ có thể nhập định được, gọi là cái sơ thiền. And then what happens is in the first dhyana, the three types of thoughts will stop arising. Thì khi mà họ nhập được cái sơ thiền này, có 3 cái loại tư tưởng mà không khởi lên nữa. In the first dhyana samadhi, there's thoughts of greed for sleep, là những cái tư tưởng mà tham ngủ, greed for food, tư tưởng tham ăn, and thoughts of greed for sensual pleasures, cái tư tưởng thích những cái lạc thú. So when you first dhyana, those three categories of thoughts will cease arising. Thành cái vị vào cái sơ thiền là những cái loại tư tưởng nó như vậy, 3 cái loại tư tưởng nó ngừng lại. This is why when we teach meditation, when you teach meditation, vì vậy thì cái vị dạy thiền đó, it's important to encourage and help the students enter first dhyana. Thì mục tiêu đầu tiên ấy đó là phải khuyến khích người ta tìm cách giúp người ta đắc được cái sơ thiền, because then they can experience the benefits of samadhi, okay, the real concrete benefits of meditation. Thì khi mà họ nhập sơ thiền rồi thì họ thấy được, họ được nhận được những cái lời lạc của cái thiền định. That's really when meditation helps, and meditation benefits these practitioners. Vậy lúc đó là cái lúc mà cái thiền nó có lợi cho những người tu. Okay. So unfortunately, a lot of these people who come and learn meditation, they like to meditate. Thực sự rất nhiều người, đại đa số người ta thích thiền, but they don't enter even first dhyana, even after practicing for a long time, whether it's reciting Buddha's name, whether it's meditation, and so forth. Rất nhiều người ta thiền rất lâu, người ta không có đạt được cái định gì hết á, mặc dù có thể là phương pháp, có thể là niệm Phật, hoặc là có thể là thiền, hoặc có thể niệm thần chú, nhưng đều họ không có đạt được cái định. And therefore, even though the process of meditation, the process of reciting Buddha's name, nhưng mặc dù như vậy, nhưng đều cái lúc mà quý vị thiền, lúc quý vị niệm Phật tụng kinh, or you recite the sutras, or you attend ceremonies, hoặc quý vị tham gia một cái buổi lễ, the mind calms down. These methods, these processes will reduce the errant thoughts in your mind. Những cái phương pháp đó nó giúp cái óc quý vị nó bớt suy nghĩ. Thành ra, so you feel calmer, you feel more relaxed, you feel more at peace. Thì quý vị cảm thấy là cái tâm nó lắng xuống. But that's not enough. You still need to enter the samadhis or dhyana. Cho nên nó chưa đủ. Quý vị phải cố gắng, mục tiêu là phải nhập vào cái định. Alright? So it's very important to stress this. Phải nhấn mạnh cái chuyện này. Whether you're teaching, or you're learning meditation, whether you're reciting Buddha's name, whether you're reciting mantras, the objective, all those are simply expedients to help you enter samadhi. Thì bất cứ phương pháp quý vị tu là cái gì? Thiền, niệm Phật, tụng chú, lạy Phật, Buddha, bowing to the Buddha, same thing. Reciting the sutras, tụng kinh, same thing. The objective is not beyond entering samadhi. Tất cả cái đó đều để nhập định hết. Questions? Ai thắc mắc gì không?
This Dharma ending age, and that's our era. People, it is said, people practice and very few attain the fruitions. Người ta nói cái thời mạt Pháp này rất nhiều người tu nhưng đều không ai được cái kết quả gì đó, không được cái quả vị gì cả. Tại vì tu mà không có cái mục tiêu. It's because these people practice without a clear goal, without knowing the path of cultivation. Tại họ tu, họ không biết là cái mục tiêu, họ không biết con đường của tu. I don't care. You recite the Buddha's name, quý vị niệm Phật đi nữa đó. Okay? There's still a path of reciting Buddha's name. Có cái đường để mà niệm Phật. There's a method of reciting the Buddha's name. Có phương pháp để mà niệm Phật. Okay? If you simply recite Buddha's name alone, it works, but it will take you many lifetimes before you get really concrete results. Khi niệm Phật mà chỉ niệm Phật thôi á, một cách chỉ biết niệm Phật thôi á, thì có kết quả, nhưng đều nó cần rất nhiều cái thời gian mới đạt kết quả mà quý vị muốn. Okay. Yes, question. When you say you obtain fruition, meaning that you became arhat or any fruition of different samadhi levels? It is said that in a Dharma ending age, the overwhelming majority of the people who have the spiritual practices will not attain fourth stage arhatships. Ta nói là cái thời mạt Pháp này đó, đại đa số những người tu hành đó, người ta không có thể đạt được khi tứ quả A-la-hán. It is true. It is so true nowadays. Most of the professionals like us, they practice, and even monks and nuns now forget the fact that we become monks and nuns in order to at least attain fourth stage arhatship. Bằng cớ rằng là ngay cái người những chuyên môn như chúng ta đó, người xuất gia đó, cũng quên rằng đó, không được dạy rằng cái mục tiêu của làm cạo đầu mình làm người xuất gia để đạt tứ quả La-hán hoặc là cao hơn. True or not? Yes or no? It's no longer taught as part of this process, as the goal of this particular way of practice. Shaving your head is a form of Buddhist practice, more intensive Buddhist practices. Thành ra cái cạo đầu đó làm người xuất gia là một cái phương pháp tu hành nó gắt cao hơn một tí. But it has a goal, it has a clear goal. It is to become at least fourth stage arhatship. Ta cạo đầu để mục tiêu là không ngòi, là ít nhất đạt được tứ quả La-hán. Alright? And if you get to fourth stage arhatship, kudos to you. Quý vị đạt được tứ quả La-hán rất là tốt. But for us, we shave our head in order to become enlightened. Chúng tôi đó cạo đầu để muốn đắc giác ngộ. Anything less than that would be disappointing. Nếu như mà không đạt được cái đắc giác ngộ là hơi buồn. Alright. Are there any other questions or comments? Ai có muốn nói gì nữa không? Okay. So we meditate. Our spiritual practices are not for the purpose of attaining gains other than entering samadhi. Nói cách khác, những cái việc tu hành mình là không có vì cái mục tiêu là để mình những cái lợi lạc gì hết. The non-Buddhists, for example, they practice meditation, they recite the mantras in order to open their spiritual powers. Những cái người ngoài đạo, người ta chủ trương người ta là thiền, người ta tụng thần chú này nọ để mà mở cái thần thông người ta. In Buddhism is never our goals. Cái Phật pháp mình đó, nó không quan trọng những cái chuyện đó. Okay? Because we know better. Tại chúng tôi biết nhiều hơn. Okay? All right. So
For us, we practice, our spiritual practice is in order, whatever it is, let's say recite the Buddha's name, is in order to enter samadhi. Thì bởi vậy cái Phật giáo mình thiền để mình nhập định. Okay? Which samadhi are we talking about? Thiền niệm Phật. The Buddha recitation samadhi. Mình niệm Phật để nhập vào cái niệm Phật tam muội. Yes or no? Okay. So clearly, this teaching here applies across the board to all sorts of schools of practices. Thành ra cái lời dạy Ngài HuiHai này nó có được áp dụng cho tất cả những cái loại giáo phái cái giáo phái khác nhau, thiền mật hay là tịnh độ, makes no difference. Okay? You enter samadhi, thoughts will not arise. When thoughts don't arise, okay, then you are impervious to the eight winds. Cái vị mà không tư tưởng nó không khởi lên thì cái vị sẽ không bị bát phong nó thổi mà ảnh hưởng mình được. So when people praise you, you're not excited. Người ta khen mình không có mừng. People slander you, you're not sad. Người ta phỉ báng mình không buồn. Okay, you win super lotto, cái vị thắng được cái số độc đắc, you're not excited, không có mừng. You might even give it to Wei Mountain Temple. Nhiều khi tới Lưu Sơn Tự cúng hết tất cả luôn đó. No, not possible. Huh? See, you still are affected by the eight winds. You still see it as a loss and a gain. Cái gì thấy không? Những người trúng số độc đắc mà không chịu tới đem cho người khác như cúng chùa đó, chứng minh cho quý vị thấy cái vẫn còn cái bát phong nó truy động. That means you should meditate more until keep meditating. Nếu như vậy, quý vị tiếp tục thiền cho tới khi mà to the point where someday you will get, as you improve, the eight winds will not affect you anymore. Okay, so the teaching is so beautiful. Quý vị thấy. Nếu mà quý vị còn bị những cái lời lạc, những cái lời lỗ nó ảnh hưởng mình nữa, có nghĩa quý vị phải cần tu hành tiếp tục nữa. Ngày nào đó, the Master YongHua says, you will get to the point where all these worldly things will not affect you anymore. Sẽ tới một cái trình độ, cứ tiến bộ, keep on improving, cứ tiếp tiến bộ đi. Thì một ngày nào đó, as you progress, fewer and fewer of these eight winds, worldly things, will affect you. Càng tiến bộ, quý vị càng thấy những cái bát phong này nó càng ảnh hưởng ít quý vị hơn. For example, at low level, you might be affected by a lotto that wins $20. Như cái vị trình độ thấp đó, cái vị mua vé số mà trúng được 20 đồng mừng lắm, you're happy, $20. And then as you progress and you realize $20 super lotto is, lotto winning $20 is nothing at all, it has to be at least $100. Nghĩ sau khi cái vị tiến bộ rồi, tự nhiên thấy 20 đồng chẳng nhầm như thấy 100 đồng ấy, then you get excited. That's the improvement. Đó có sự tiến bộ. And then as you keep on progressing, maybe it would take a lot more to get you excited. Okay, so you see the gradual improvement, and you can see it in yourself. Cái tu hành nó rõ ràng như vậy. Vì tiến bộ càng ngày càng ít bị cái bát phong nó ảnh hưởng mình. Questions or comments? It's beautiful. The teaching is so practical. These insights into how we function. Quý vị thấy một cái trang này không, một cái câu này không, cho mình thấy cái óc mình nó làm việc hay sao? How we operate, how our mind works. Tâm mình nó như vậy. Yes, ma'am. If somebody give you a gift and then you don't respond right, people wouldn't be very happy about it. Well, suppose someone gives you something and you don't, you are not impressed. You saw in samadhi. Is that what you say? Then how is that beneficial? Người ta hỏi, nếu như mà người ta cúng dường cho ta cho mình cái đồ mà mình nhập định, mình cứ trời như cục đá vậy,
thì cái đó nó giúp mình với giúp người ta chỗ nào. How does it help you? How does it help the donor? Sao giúp mình là sao? Giúp người cúng dường là sao? Anyone would like to help your have an opinion? Có ai có ý kiến gì không? No comments? Yes. So we need someone to bring the microphone over there. Okay. While they're bringing that to Yin, say something. Cô Quảng Ngân nói trước đi. Gì đâu Phật thầy, giống người ta cúng dường mình đó, giống mình cúng dường người ta rồi người ta thấy không có cái gì hết trên thì cái sự bình đẳng của cái người cúng dường đó nó cũng đạt được một cái thành quả rất là cao, chứ nó không có nói bây giờ mình cúng dường cho người ta rồi người ta khoe khoang, người ta nịnh bợ mình, là cái đó mình sẽ mất hết một cái mất hết người phước báo gì đâu. She says that if you receive a donation, an offering, and you're not that excited about it, then the blessings is more for the donor. Cô nói phải là khi người ta cúng dường mình mà mình trơ trơ như cục đá vậy, là tức là cái phước báo cái người mà cúng dường mình nhiều hơn, phải không? Is what she's saying. So you shouldn't be complaining. Nên quý vị đừng có than phiền. Okay. Yes, Brother. I think if we all know the experience of receiving a gift we don't actually get very excited about, but not thanking someone and being sincere about it, to me seems like a lack of compassion. Did you hear that? She says, if it's impressive and you receive something, give you a check of $10,000 and your mind is as cold as ice. Okay, your look is cold as ice. That lacks compassion. Either that or you're crazy. Thầy nói cô nói là nếu như người ta cúng dường mình, chẳng hạn như cúng dường một số tiền rất là lớn mà cái mặt mình trơ trơ như cái tượng gỗ vậy này, thì hoặc là mình khùng, hoặc là mình hoàn toàn thiếu cái sự từ bi. Okay, so it hasn't happened to me yet, so I don't know. Cái chuyện mà cúng dường nhiều chưa bao giờ xảy ra cho thầy không biết những cái chuyện đó. Okay, however, it goes by degrees, tùy cái trình độ mỗi người. At first, when at lower levels, we all get excited. As I said earlier, tôi nói hồi nãy đó, lúc mà trình độ thấp, trình độ lực cái vị thấp, thì cái tiền, a little bit of money, we get us excited because the concept of gain is attractive to us. Tại khi mà được lợi, tí xíu lợi đó, mình mừng. But as you progress, you'll be less and less affected by that. Càng ngày càng lên, trình độ càng lên là càng bớt bị ảnh hưởng. And eventually, you're right. Eventually, the objective, you both are right. Go Yin and Mary Jo are both right. Hai cái vị nói đúng. It is true that my master, for example, I can only relate to you the person I observed. Thầy chỉ kể cái chuyện Ngài Tiến Hóa thôi. You don't, whenever when you offer something to Master YongHua, he looks very happy. Doesn't matter whatever it is. Bất kỳ cái cúng dường bất cứ Ngài Tiến Hóa, bất cứ cái gì, Ngài nhìn rất là vui, hạnh phúc, sung sướng. Phải không cô Quảng Ngân? Có không? Khi nào con cười tét miệng, when you give him anything, he just smile, he's so happy. Người ta cúng dường Ngài Hòa Thượng Tiến Hóa một cái pháp mệnh rất là lớn, thì người cúng dường nó rất là hãnh diện, biết không? Đưa tới Ngài Ngài ngó rồi Ngài không có nói cái gì hết trơn nữa. Rồi Ngài trả lời nó là ôi nó cúng rồi, nó cúng đi, nó cúng rồi, nó thiên cung nó có căn là nhà lầu ở trển rồi,
liên can tới ổng cái gì biết không, thì ổng cũng nhận thôi, ổng cũng không có happy, không có gì hết. Con thấy như vậy. He's happy because not only out of compassion but also because he's trying to teach a person something. Ngài như cái cười té tét vui vẻ là tại vì không phải là tại vì cái lòng từ bi không, mà muốn dạy người ta một cái bài học gì đó. And usually he's happy because he accepts your sincerity. You're doing the right thing that makes him happy. Ngài tiến hóa, Ngài vui tại Ngài thấy cái gì làm đúng Ngài mới vui. Whereas you come and you say, here Master, here's a check for $100,000. He can be as cold as ice. Thì khi có người tới cúng với Ngài tiến hóa cái sách, cái ngân phiếu rất là lớn, Ngài cũng lạnh nhạt dễ sợ lắm. Because the person who, the donor lacks respect, lacks sincerity. Tại cái người cúng dường thiếu cái lòng thành tâm, thiếu sự cung kính. Okay, so it varies. Okay, so the answer to the question is, isn't it missing something? Maybe, maybe not. Your question is based on someone looking from the outside. Cái câu hỏi này là hỏi của người đứng ở ngoài, nhìn vào mà nói. You're not a monk, a nun. That's why you don't know what you're asking. Okay? Thành cái vị không biết, okay? Mà thành hỏi trả lời cái vị được. It varies. For a great teacher like a Master YongHua, everything he does is in order to benefit you. Những cái người mà đại sư như Ngài Tiến Hóa đó, nhất cử nhất động của Ngài là để làm lời cho quý vị. So if it's more beneficial for you, for him to be smiling and be warm, he'll be like that. But if it's more beneficial for you for him to be cold and distant, then he'll be like that. Thành ra Ngài mà nếu như cảm thấy mà nói lời cho vị nhất á, là lạnh lùng, okay? Thì Ngài sẽ làm như vậy. Ngược lại nếu mà nó cái sự vồn vã, cái giả lạ, cái sung sướng đó nó nhiều khi đó đã nó lợi cho quý vị hơn. Alright, so it varies. It's not. You should not judge it from the outside looking in. You know, you are a third party. You should not be judging those things. And quý vị là cái người đệ tam nhân mà nhìn vào, không nên suy nghĩ những chuyện đó. In particular, do not try to judge these sages. Những cái người, nhất là những cái người mà thánh nhân đó, quý vị không nên suy nghĩ. I remember when I started practicing Buddhism. Lúc thầy nhớ lúc đầu mà tu đó, I noticed in how my masters all over the world, all over the map. Thầy mới để ý rằng Ngài Tiến Hóa đó, ba phải dễ sợ lắm. Okay, sometimes he says yes on the same thing, and he says no next time. Nhiều khi nó có, nhiều khi nó không. And after a while, after witnessing that and hearing other people talk about it, sau khi thấy những chuyện như vậy hoặc nghe ta kể những chuyện như vậy, and I realized that he's a master of expedience. Thì thầy mới hiểu ra Ngài Tiến Hóa là một cái vị thầy mà hiểu cái pháp phương tiện một cách thần sầu. Mình không thể mò được. There's no way you can measure why he's doing certain things. So after a while, I realized that forget it. I'm gonna try to figure him out. Sau một thời gian là thầy mới quyết định là mình không cần hiểu ông, không cần đòi suy nghĩ. Because I know most of you love to figure out why this person doing this. Thật tôi biết đại đa số quý vị thấy người ta làm muốn hiểu tại sao. Yes or no? You see someone do something, you say, why is that? Oh, that's why. Cứ thấy người ta làm, cứ muốn hiểu ngay lập tức. And it's not possible for you to comprehend the motives of these sages. That's why I decided very early on.
Thành lúc đầu đó, thầy thấy như vậy nhiều quá, thầy mới quan sát, thầy mới thấy là mình cứ tìm cách mà hiểu một cái vị thánh nhân, một cái vị vĩ nhân Ngài Tiên Hóa, không thể nào hiểu được. Thành mà hiểu lắm. Yes. I stopped trying to understand Master YongHua, trying to explain his behavior. Sau một thời gian thầy quyết định không cần hiểu, không cần giải nghĩa người ta. If you don't like it, you don't like it. Người ta không thích thì chuyện người ta. If you like it, so be it. Thích cũng vậy, không thích cũng vậy. And so stop trying to judge others' behavior. Đừng có nhìn cái việc làm người khác. The question is predicated on the fact that you still are watching at others. Cái câu hỏi như vậy có nghĩa cái người hỏi này nó vẫn muốn nhìn ra người ta. You're still looking, observing others instead of observing yourself. Thay vì nhìn vào cái tâm của mình. Does it make sense? Nghe có lý không? Cứ lo nhìn người ta làm cái gì? Đó là chuyện thị phi. Ta lúng cũng chuyện người ta, người sai cũng là chuyện người ta. Whether Master YongHua is right, that's his problem. Whether he's wrong, that's his problem. Whether he's compassionate, that's his problem. Whether he's discompassionate, it's none of our business. Ngài có từ bi là chuyện của Ngài. Ngài rất là tàn nhẫn là chuyện của Ngài. Mình không cần biết. None of our business. Does that answer your question? Trả lời được không? Just look at yourself. The concept here is, let's say you look at Master YongHua's behavior, and look at a monk's behavior. Someone gives them a cup of tea, okay? And he looks like he's in samadhi, as if he received nothing. And this chẳng như nói thấy người ta tới cúng cho đem cái tô một cái tách trà tới, mà mặt trời trời như cục đá vậy. Okay. So be it. It's none of your business. Người ta làm chuyện người ta, mình cần biết. But if that behavior makes you afflicted, nhưng nếu như cái việc khởi tư tưởng này là afflicted in the sense you use that thought of, oh, what a cruel, what is this hardy monk. Nói là cái từ khởi lên, trời ơi, ông sư nào sao mà làm bộ làm tịch dữ vậy. Okay. What is that called? Đó gọi là sao? You're not impervious to what? The eight winds. Which one of the eight winds is that? Nó chứng minh cái vị mà khởi cái phiền não như vậy, có nghĩa là cái vị vẫn còn bị cái bát phong nó dao động. Which one is that? Which one? Pain? Praise? No. Let's say Master YongHua, you give him a cup of tea, he look like he's What is that? Praise? Blame? That's one of the eight, anyway. It's too complicated for me. Rắc rối quá. I don't care. You want to know? I don't know. I hope you're not afflicted. Thầy hỏi thầy giảng pháp, thầy không biết cái bát phong, thầy hỏi tụi con hoài vậy. He said, why don't you come out and spit it out? Tell me which of the eight winds what this is about. I don't care. It's your affliction, not mine. Thật ra thầy cũng ra nói thẳng cái bát phong, cái nào nó thẳng là thầy nói tao không biết. Mà quý vị mà thất vọng ráng mà chịu. You're disappointed by that, it's your problem. Okay? Questions? Can we move on to the next slide? I mean, he's been stuck here for many weeks now. Mình kẹt cái tấm bà này lâu quá rồi. Can we move on and learn something? 24.
The great master says, by concentrating in this way, even ordinary people may enter this position of Buddhahood. Ngài giảng tiếp, nếu như mà chú tâm như vậy đó, okay, thì người bình thường đó, người phàm phu đó có thể nhập được cái Phật vị. Okay, what is concentrating in this way? What does it mean? Not being moved by the eight winds. Okay. Chú tâm như vậy có nghĩa mình không bị cái bát phong nó dao động mình. Isn't it interesting that you learn meditation, there's actually practical applications. Quý vị thấy không? Mình học cái này đó, nó có cái áp dụng trong cuộc đời mình ngay lập tức. You understand this, okay? Then you should try to be able to concentrate so that you are not affected by the eight winds. Thành ra quý vị hiểu cái này để có thể áp dụng nó. Cái bát phong nó không thể nào khiến quý vị phiền não. The eight winds cannot make you afflicted. So far so good. Đây là cái thực dụng của nó. Okay? Then even you as the ordinary people, us as ordinary people, thì những cái người phàm phu như chúng ta đó, okay, can enter the position of Buddhahood. Mình có thể nhập được cái Phật vị. Us, ordinary people, can enter the position of Buddhahood. Người phàm phu đó nhập được cái Phật vị. See that? That's certain enlightenment right there. Nhập được cái Phật vị. Đó là đốn ngộ. Agree, disagree. See, that's a contrast right here. Ordinary people entering the Buddha position. Người phàm phu nhập được cái Phật vị. Isn't that the sudden enlightenment? Đó không phải là Phật, đó phải là đốn ngộ sao? Đốn giáo sao? Agree, disagree. See? He teaches about this. We, ordinary people, we concentrate. We can also enter. We also can become the Buddha. Chúng ta người phàm phu mà chú tâm nào cũng có thể trở thành Phật được. Isn't it wonderful? Is it possible? Có được hay là không? It happened before. Nó xảy ra rồi. All right? So, what happened? This position of Buddhahood. Why would the Chinese use the word Wei for Wei? Position of Buddhahood. The translation, original translation of state of Buddhahood is not quite correct. It's not the meaning of the word here. Cái bản dịch ở tiếng Anh nó nói là cái cảnh giới của cái Phật. Nó không đúng. Thiệt là Phật vị. This position of Buddhahood. What does it mean? Why do they use position? Ta sẽ dùng cái chữ the proper concept is position. Ta sẽ gọi là cái vị. Vị là địa vị. Position. What does it mean to you? Địa vị đối với kỳ là sao? Position. What does it mean to you? English speaking, native English speaking. Help us out, please. He seems more temporary. Position is sort of official. State is a temporary state. Position is longer term. Yeah, more official, like More official. you're being installed into a role. The state can change. Okay, cái địa vị với cảnh giới nó khác nhau. Là cái cảnh giới nó tạm thời, cái địa vị nó lâu dài hơn. What else? What else does position, the concept position bring to mind? Cái vị nó nghĩa là sao? Yes. Is it like get a permanent job as Buddha? Permanent job. That's right. Position here
is a concept of when you talk about position, you talk about the a status of importance. Cái vị là nói về một cái địa vị nó quan trọng. There's a position called Buddhahood. Cái địa vị tên là Phật vị. Why is it a position? Tại sao gọi là Phật vị? Because as a Buddha, he's recognized by the other Buddhas as such. Tại vì cái Phật vị này có nghĩa những cái vị Phật khác á, công nhận cái người này làm Phật. Okay? Just like the other kings recognize you as king. Giống như những cái quốc vương khác công nhận quý vị là một cái vị vua. So far so good. Okay? So it is validated, it is recognized by the other Buddhas. Cái vị này có nghĩa là những cái vị Phật khác đó, nó được những vị Phật khác xác nhận. Okay, so when it's your turn as a lay person, as an ordinary person, and you enter this position of Buddhahood, the other Buddhas also recognize you as Buddha. Cái vị người phàm phu mà nhập cái Phật vị này thì những cái vị Phật khác sẽ công nhận cái vị là một cái vị Phật. So far so good. So it is the highest level of recognition, the highest level of status recognized in the universe. Thành cái địa vị này, Phật vị là một cái địa vị cao nhất trong cái vũ trụ này. Top of the pyramid, cao nhất, is nothing higher. It's recognized by the other people who are there already. Và được những cái người khác ở cái vị đó họ xác nhận như vậy. So far so good. It's certified, in other words, if you will. Được ta xác nhận như vậy. It's very important. So far so good. It's certified as the highest level of attainment possible. Cao nhất mà quý vị có thể đạt được. So far so good. Okay. Not only the position involves a certain status, but also in terms of responsibility. Là không phải là cái vị không, mà về cái cấp bậc mà nó liên quan tới cái công việc mình làm. The kind of responsibilities you're undertaking. Là cái vị có cái địa vị để làm cái chuyện gì quan trọng. Is that clear? For example, we have the Secretary of State, which is a position, official position, that because they're in charge of certain things in the country. Chẳng hạn như một cái vị thủ tướng chẳng hạn, thì nó có làm những chuyện quan trọng của người thủ tướng. So far so good. So in Buddhism, there is something called the concept called where you are given a certain position because of the kind of work, of the responsibilities that you are in charge of. Nó nói cái vị này là nói về cái trách nhiệm, cái trọng trách một cái người mà cần làm. It has to be done. Yes. You ever get retired when you You ever retire as a Buddha? Okay. Có bao giờ về hưu làm Phật không? I don't know yet, because I'm no Buddha. Thầy không biết, thầy trả lời không được, tại thầy không phải là Phật. But I hope that when I become a Buddha, then I can kick back and retire. Thầy hy vọng sau khi người thành Phật sẽ có cơ hội về hưu. Until then, I have to work hard. Tới lúc đó là phải làm việc cực khổ hơn thế. Okay? Questions? So you see, I don't get afflicted over if the Buddhas retire, don't retire. Okay, it's not the whole point. The whole point is try to get there. Vấn đề là Phật có về hưu không về hưu đó là chọc thầy làm cái gì.
You can try to afflict me to point out that I'm no Buddha. You succeeded. Okay, I'm not happy about that. Having to admit that I'm no Buddha. That's why I cannot answer you. Thành ra cái người này hơi ác một tí. Hỏi câu hỏi mà thầy trả lời không được về cái Phật vị để chứng minh là thầy không phải là Phật. Nó hơi phiền não một tí. I'm a little bit afflicted by that. Hopefully I have to work harder so that this affliction goes away. Mình phải. What's your name again, ma'am? Yes, any other questions? Phật rồi, làm Phật rồi đâu có già, đâu có trẻ, đâu có gì, không có già, không có trẻ mà ấy làm sao mà về hưu được? She says, when you're Buddha, you know neither old nor young, so how can you retire? Có người nói là nếu như Phật á, thì không có già mà không có trẻ, thì sao nói chuyện về hưu được? It sounds good to me. Cái vấn đề là cái nào nghe cũng có lý. What happens is that ordinary people make mistakes of projecting their understanding. Cái người phàm phu đó có cái sự sai lầm là người ta cứ hiểu rồi xong rồi gắn cho người ta. They say, to me, after you reach that level, there's nothing higher, therefore you should retire. Có người nói là đã cái địa vị nó cao như vậy, mình còn gì nữa làm cái gì nữa đâu, mình nên về hưu. Okay, because they're old and they, hoặc là già có, hoặc là không có gì quan trọng hơn nữa. It's there. You're top the mountain already, mà trên cái đỉnh núi đó còn làm gì nữa? It's all based on your thinking. Nó dựa trên sự hiểu biết của quý vị. It's irrelevant. Nó không quan trọng. Yes, sir. My understanding is not so good on all this, but with Buddhas, I guess in our world, Buddha comes intermittently. Is it possible in a physical world to have Buddhas permanently or successively arriving in the physical world instead of long? So what is the point again? Well, I mean, we had Gautama like 2,500 years ago, and then I guess Maitreya is coming much in the future. But there's a long interval where there's no Buddha on the earth. Yeah. Is it possible the Buddha is die in between? To have Buddhas continuously in a physical world? Why you keep on talking about Buddhas when you know, I can't comment on the Buddhas because I'm no Buddhas. Cái người hỏi là tại sao cái Phật Thích Ca Mâu Ni xuất thế đó bây giờ đợi biết bao nhiêu lâu nữa, dài khổ rồi, ngày Di Lặc mới hiện ra. Thầy hỏi thì tại sao không Phật hiện ra thường trực cho rồi? Thầy nói tại sao hỏi những chuyện về Phật mà tôi biết là tôi trả lời không được, tại tôi đâu phải là Phật, cứ hỏi hoài. Why do you keep on picking on me? I told you I'm no Buddha, I cannot comment on Buddha states. Thầy nói cái vị thầy không phải Phật, sao dám trả lời những chuyện Phật? I speak Dharma in a very simple-minded way. Thầy nói Pháp, thầy nói một cách rất giản dị. Okay? If I understand, okay, I tell you is because of of my personal understanding. Cái đó mình nói là tại mình thấy như vậy. It's not if you read about it, you read about the Buddhas, it's not reliable. Nếu cái vị nói mà dựa trên sự sách vở, nó không có chính xác. Okay, and that is why the Buddha's affairs, the Buddha states, it's their problems, certainly not mine. Thành nên những cái chuyện về Phật là của họ, như vậy cứ nhiều với thầy. However, since you brought it up, why won't the Buddha be here permanently? Thì nói có nên là người ta hỏi tại sao ông Phật có hiện diện hoài, cứ chạy vô chạy ra hoài. Tại sao Phật cứ lâu lâu mới hiện ra một lần? He only appears occasionally. Okay. How do you answer that? Sao trả lời như vậy? Sao trả lời bây giờ? Maybe they need to go to the restroom.
Như khi phải cần đi phòng tắm, take a shower. Đức Phật cái hiện ra rồi, tại vì thương chúng sanh quá, chúng sanh mê muội quá, không biết đường đi, bởi vì hiện ra để cho người ta thấy, để người ta tu. He says, Buddha appears in the world because the people are so confused, so that people teach people how to cultivate. Here's the thing, you're not a teacher, that's why you ask the rather uninformed question. Ông này không phải là vị thầy giáo, ta hỏi cái cô nhiêu duyên lãng xẹp. Okay. Buddhas appear in the world because Đức Phật hiện ra trong cái xuất thế để làm cái gì? Because at that time those people are ready to be taught. Tại lúc đó đó, những cái người trong cái thời gian đó, thế giới đó, lúc đó đó đã chín mùi Đức Phật tới dạy được. The one thing that Buddhas do is they don't waste time. Đức Phật không phí thời giờ. When you're not ready, he's not going to teach you. Cái gì mà chưa chín mùi, Ngài không dạy đâu. They'll wait. Họ sẽ đợi. So the Buddha is like Maitreya Bodhisattva. Nhưng Ngài Phật Di Lặc, why did you know he's still sitting up there in full lotus? I heard he's sitting up there in full lotus. Thầy nghe nó kể là Ngài Di Lặc Bồ Tát ngồi kiết già ở trên đó. He's waiting. Ngồi đợi. What is he waiting for? Đợi cái gì? For us to be ready. Để mình chín mùi. Because when we ready, khi mà quý vị chín mùi rồi đó, okay, he will come down and do what? Xuống đây, xuất thế làm cái gì? To teach us. Dạy. One day and one night. Dạy một ngày, một đêm. And then what? Retire. I mean, and then disappear. Dạy một ngày, một đêm xong làm gì? Không phải về hưu cô quặng ngơ ngơi, mà dạy một ngày, một đêm xong đi. Không dạy nữa. One day, one night. Think about it. He has to wait for millions of years to teach one day, one night. Cái vị tưởng tượng như coi, Phật Di Lặc phải đợi biết bao nhiêu triệu năm, triệu kiếp để mà dạy chúng sanh một ngày, một đêm thôi. Xong phải đi. And then he has to move on. Because that's all that he can do. That's the best he can do. Does that answer your question? Okay. When you're not ready yet, there's no point in trying to appear in the world. Thành ra cái câu hỏi, cái ý của thầy là nếu cái gì mà chưa chín mùi đó, tới dài cũng chịu thôi à. All right, that's why. There's a lot of more to talk about it, but okay, so you have this position of Buddhahood because the concept is very important. The position here implies there's certain very important work that must be done. Là nói cái vì là cái you are put in a certain position because of that important work needs to be carried out. Thành ra mình được đặt ở một cái địa vị nào đó là tại vì cái công chuyện rất quan trọng cần phải làm. And that's a great news for us. Cái đây là cái tin rất là tốt. Instead of worrying about the super lotto and donations and food and so forth, thay vì cái vì lo lại này nọ, actually telling you that there's certain very important work being done and people are actually overseeing it. Some people called Buddhas are actually overseeing the work that's being done to help us. Cái vị thấy cái chuyện rất niềm tin rất là tốt. If you believe it's being done right now, cái vị phát cái lòng tin đó là Đức Phật, những cái vị Đức Thế Tôn đó đang âm thầm hoạt động để giúp đỡ chúng ta. So don't ask that you show up. Don't ask the Buddha, why don't you stay here? He's working on it. He doesn't need to stay here with you. Your wife is staying here with you. That's enough.
Thành có người nói là sao Phật mà cứ bỏ tôi là lơ là tôi hoài. Tôi nói Phật á, mặc dầu không có mặt ở đây thì Ngài đang làm chuyện, cái địa vị đó, đang làm cái địa vị đó, đang làm chuyện rất là quan trọng để cứu chúng ta. Thành không cần ở đây mà đang làm âm thầm làm việc. Mà quý vị muốn có người bên cạnh quý vị thì về gặp chồng quý vị đó. Mà có người đó là tới để cặp với quý vị, chứ không phải Phật phải để mà là bầu bạn với quý vị. Okay? Buddha is not here to keep you company. It's a wife problem. Nó là chuyện của vợ quý vị, chồng quý vị. Okay? So far so good. All right. So this position here. Yes. The sentence up there say even ordinary people may enter the position of Buddhahood. Absolutely. So Ordinary people. does it mean that there's a possibility that they exit the position of Buddhahood when they concentrate that way? So Exit? Does it mean that this can be temporary, that No. they enter to the position, or No. This position is permanent. Will never change. Okay? This position here is permanent. Cái vị này là cái vị nó thường trực. He'll never retire. Không bao giờ về hưu hết đó. Which is very sad to say. For us, we look forward to retirement. Okay? Người chúng ta thì muốn tính về hưu. Buddha's never retire. Đức Phật không bao giờ về hưu hết đó. Okay? Unfortunately. Okay? So they use the word enter. Okay? Cái dùng cái chữ nhập. What does enter mean? Nhập, tại sao nhập? Ip. In Korean, it's called ip. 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 Sounds like Cantonese. Ipman. You don't watch Chinese movies. You miss all the fun in the world. Cái gì? Có mấy cái phim tiếng Quảng Đông giống ip, tiếng Tàu giống tiếng Đại Hàn. Cantonese and Korean are very similar. Ip. Ip. Nhập. Tại sao nhập? Tại sao nhập? Why doesn't it say ascend? Tại sao không nói là thăng? Yeah? Actually, it's a promotion. Tại sao không nói là thăng mà nhập? Right? You think of it as promotion. Cái vị nghĩ đó là thăng chức, thăng lon. Yes? You know, it's promotion. Yes? Now I'm Buddha. Good stuff. Mình được thăng chức lên làm Phật. I'd love to have promotion. Okay? Tại sao nhập? Why rule? Tại sao nhập? Thầy già, tại sao nhập? How come he's so quiet tonight? He's not talkative at all. What did he eat today? Tại sao nhập? Why? Why rule? Why enter? Why? And not ascend. Tại sao không thăng? To me, in my mind, I love to hear the ascend to the Buddhahood. Thăng lên làm Phật vị. Yes, sir. Tại vì lâu nay cái ở địa vị phàm phu, cái nhìn ra ngoài không có nhìn vô, thành ra bây giờ cái không có chạy theo cái cảnh nữa, thành ra nhập vô. He says, you look outside. People are used looking from the outside. Not I'm looking for it. Yes. Do you have anything to do with Dharma door? Because in previous lecture you said when you enlighten, it's as if you open the door and then go to the other side. Open the door and go to the opposite side. Sort of. You say entry. It means that it's a world that we don't know about before.
Okay? Nhập này có nghĩa là cái việc ở ngoài. It's a reminder. It's not a promotion. It's a different world by itself that you cannot comprehend. Nhập này có nghĩa là cái này không phải là thăng long nha. Cái này là mình vào cái thế giới khác. Mình lúc trước đó mình không thể nào biết được. Cô cần người hiểu. There's no way for us to understand this Buddha position here because you have to be inside in order to know what it is. Quý vị phải vào trong đó mới biết là nó là cái gì. When you're outside, you cannot understand. Ở ngoài không thấy được. Is it clear? It's very clear. Please remember this concept. It's entering the Buddha position. Mình nhập vào cái Phật vị because it's a different world. It's not ours. Thế giới này thế giới không phải của mình. Okay? And you have to be inside to know what it is. Và trong đó mới biết nó là cái gì. So again, why would we want to try to figure it out? Because it's only conjectures. Ở ngoài này chỉ có đoán thôi. Còn vào trong đó, you go there, you see for yourself. Enter. Yes? Yeah. Nhập tức là vào thật sự cái vị trí của cái vai trò đó để làm cái chuyện đó. Thì cũng như con có đọc một số kinh thì nói là Đức Phật nói sau này tôi nhập diệt rồi, tôi sẽ vào trong xá lợi và chữ phạn để tôi độ chúng sanh. Vào trong cái tình trạng đó không còn có thân vàng như hồi xưa nữa, mà vào trong từng cái hạt xá lợi để độ chúng sanh. Chứ không phải là Phật bỏ mình đi hẳn đâu. Bằng chứng là mình ngồi thiền mà kế xá lợi mình ngồi rất là đạt. Chứ không phải là một viên ngọc không, viên đá. When entering means that it is you cross into different realm. Nhập quý vị mình ở chỗ này. And you enter something that is separate from yours. Mình ở đây, mình nhập vào có nghĩa là mình khác, có sự khác biệt. And it's exclusive. Ở trong thế giới đó nó rất là vào đó mới được thôi. Exclusive membership, if you will. Okay? All right? And that is why it's not possible for us to understand or try to describe it. Thành ra những cái chuyện này là mình không thể hiểu được, mình không thể mô tả được. So far so good. You have to enter it. It's not meant to be described to you. Không thể nào mô tả được, thành quý vị phải nhập nó mới biết, chứ không thể nói được. So people, for example, people said, people said, I'm enlightened. I'm the future Buddha who decided to come down early to save all of you. Có nhiều người nói đó, ta nói là tôi đã thành Phật rồi. Tôi thiệt là Phật Di Lặc mà xuống xuất thế sớm để cứu quý vị, cứu cái cô lang này. I'm here especially to save lang right there. Okay. And he said, oh, you came for me? Mừng nhé. Okay. When you enter these things, only you know. You're not supposed to tell others. Khi nhập rồi đó, mình mới biết thôi. Không thể nói người khác biết được. If it's something we can explain to you, we will not be using the word rule. Entering. Nếu như mà thiệt sự cái gì có thể giảng được quý vị, okay, mô tả được quý vị, thì đâu có dùng chữ nhập làm cái gì. You have to go there for you to know. Okay? Phải tới đó mới biết được. So far so good. It's a wonderful, wonderful state called Buddhahood, position called Buddhahood. Thì một cái địa vị tên là Phật vị đó, nó rất là tuyệt vời, rất là quan trọng, very, very important. Okay? Each Buddha position is very important. Mỗi cái Phật vị nó rất là quan trọng. Do not think that there's so many Buddhas already.
I don't need to become a Buddha anymore. Đừng có nghĩ rằng là biết bao nhiêu Phật rồi, right? You read in the Flower Adornment Sutra, the Avatamsaka Sutra, kinh Hoa Nghiêm. There are countless Buddhas. Bao nhiêu hàng hà sa số Phật rồi. Some of you might say, there's so many Buddhas already. I don't need to become a Buddha anymore. I'm not doing anything new. Nó là biết bao nhiêu Phật đã thành Phật rồi. Vô lượng vô biên. Mình thành Phật làm gì đấy? Let's let them, they're not retiring even. Họ không có về hưu luôn nữa. Right? Vô lượng vô biên Phật mà không về hưu. What's the point of us becoming Buddhas? Nhưng mình thành Phật làm cái gì? Agree? Why didn't you ask me that? I have to ask that question. That's the kind of question I can answer. Why? Because he's doing very important work that other Buddhas cannot do. Tại vì ông Phật mà, lúc quý vị thành Phật, when you become a Buddha, you also will be doing something so important that the other Buddhas says, oh yeah, she's doing something very important, just like us. Cool. Quý vị thấy không? Khi quý vị thành Phật rồi, những vị Phật khác đều nói, cái ông đó làm việc của cái Phật sự này quan trọng như chúng tôi như vậy đó. Questions? Yes, sir. Why would their work be only knowledgeable to them, the individual Buddha? Why you keep on asking questions like this? Tôi hỏi tại sao mà những cái chuyện này người ta mới biết được thôi? Because it is. For example, you at your current samadhi level right now, and for us to tell you, when you go to the next level, okay, we can describe some of that state a little bit to you, but there's so many more that we cannot possibly describe to you. It's beyond words. You cannot describe. That's the way it is. You cannot ask why, because it is. It is so. Okay. Ngoài tại sao mà mô tả cho tôi biết? Tôi nói cái chuyện là nhiều khi mô tả không được. Okay. It's just like when you eat kimchi. How can you describe that flavor? Cái vị ăn kim chi sao biết là cái hương vị nó sao bây giờ? Right? You can talk all you want, but it's not the same as nói cho đã, sao mà nó tròn vẹn tròn bằng cách mình ăn một cái. The fact you're eating there, it has all the explanations in the world. Thì mình táp ăn nhai một cái là mình thấy nuốt một cái là tất cả cái hương vị nó có cái gì mình cần biết về kim chi nó có sẵn trong đó rồi. No point in talking about it, right? Okay? Does it help? Any questions or comments? Okay? Okay, then time is up. Maybe next time we'll elaborate some more. This is where the question. Then he says, "Let me give me a few more minutes." Cho theo vài phút này. He says the question is, really, I can go from ordinary to Buddha? Okay. Cái câu hỏi này thôi tiếp. Thì có thể có được hả? Tôi một người phàm phu mà thành vào cái Phật vị được hả? We, me, yeah, him too. Right there, that boy there, ordinary people, that includes him. He can go from where he is into the Buddha position. Cái đứa con nít đó, nó cũng từ một cái địa vị phàm phu và cái Phật vị được. Yes, it's possible. So the question, is that really? Is that for real? Okay. How is it possible? Làm sao được? Because this is where Master YongHua is a little bit theoretical.
Cái này là ngài HuiHai. This tells you his answers. Some of the answers are very sound. Những cái lời trả lời của ngài HuiHai nó rất là chính xác. However, his emphasis is more on the theories, on proving. Thì ngài HuiHai, ngài trả lời rất là đúng, không có gì sai hết đó. All his answers are correct. Nhưng điều ngài chú trọng về cái dẫn chứng. He tried to prove to you based on the scriptures. Ngài dạy, ngài chứng minh cho cái vị, dẫn chứng cho cái vị giờ dùng những cái kinh điển. Okay. So he says, yeah, because the sutra says so. When you receive the precepts, you will enter Buddhahood. Okay. Cái vị ngài cái kinh nói là cái vị mà thọ cái giới của Phật á, thì cái vị sẽ trở thành Phật. You will enter Buddhahood. Cái vị chắc chắn sẽ thành Phật. Is that clear? It's true. It's so true. Cái này hoàn toàn thật. Cái này là đúng. Okay. Qua cũng có nói thầy, nàng rồng có 8 tuổi mà súc sanh mà nữ nó mà vẫn thành Phật. Ngài sao là Phật không tin? Yeah, he says, all the sutras say so. If you receive the precepts, you will become a Buddha. Tất cả những kinh điển đều nói như vậy. Quý vị mà thọ cái giới Phật đó, là quý vị sẽ thành Phật. You will enter the Buddha position. Quý vị sẽ vào cái Phật vị. Yes, you. Cô này cái vậy này chắc chắn, for sure. Cười. She's laughing. Me, really? Yeah, you. Ai cũng vậy. This is extraordinary. Cái này là một cái chuyện nó phi thường, không thể tưởng tượng được. That tells you the Buddha's wisdom. Vì thấy cái trí huệ Đức Phật cái tuyệt vời dễ sợ. He says, you receive my precepts, you will become a Buddha. Quý vị thọ cái giới của tôi đó, cái Phật, cái giới mà Phật dạy đó, là quý vị sẽ thành Phật. He sees it already. Đã nói trước rồi. Questions? Okay? And because you receive the precepts, vì quý vị thọ giới, then you will eventually get liberation, gaining the other shore, transcending the 6 ordinary realms, surpassing the 3 worlds, becoming a mighty bodhisattva, and an omnipotent honored one, and a great hero. Và cái vị khi mà thọ cái giới này, cái vị sẽ trở thành, phải được giải thoát, đi tới cái đảo Biển Ngàn, okay. Đi vượt qua cái lục, cái giới phàm phu, siêu việt cái tam giới, trở thành một cái vị đại Bồ Tát, vị Bồ Tát, và một cái vị đại lực Bồ Tát, và một cái vị đại trường phu. Okay, so he lists out. If you receive the precept, Ngài nói cho ti tiết, nếu cái vị thọ cái giới đó, you receive precepts, you see, cái vị đã thọ giới rồi. Có thọ giới chưa cô Lan? Thọ giới chưa? Chết rồi, cô Lan chưa thọ giới. Lần tức, thọ giới rồi hả? I asked Lan, have you received precepts? Oh, I've received precepts already. Anyone hasn't received precepts yet? Có ai chưa thọ giới không? Raise your hand. See, you all will become, attain liberation. Trong tương lai, cái vị sẽ đắc được giải thoát. You reach the other shore, tới đảo Biển Ngàn. You will transcend, you will reach xế suốt, cái vị sẽ tới vào cái cảnh giới của cái đấng, cái vị của cái người có trí thánh nhân, hả? Xế suốt. You will transcend the 3 worlds. Okay, surpassing is meaning transcending, and you become a bodhisattva and a great strength. Okay, a hero. You will become that.
He says so. Kinh đã nói như vậy. Yes, ma'am. Six ordinary realms, transcending the six ordinary realms, it means that this means the restful realms, you go into those restful realms, like Arahat, the Buddha, Bodhisattva, those like Well, that. I'm trying to speak through this, but it seems like we stuck here at 26, so let's continue this another time. It's don't have enough time to go through this. Thì tính lướt qua cái này để quý vị hỏi có thể bị kẹt lại thôi để mình giảng. Why don't we come back and discuss these things a little bit more? Is that okay? Okay. Mình lần sau đi mình nói chi tiết hơn một tí. All right. Thank you everyone. Good night.